Nhưng tại sao các tướng lĩnh quân đội ở Konoha cứ tự nhận mình là nước có vũ khí quân sự nội địa tiên tiến nhất Đông Nam Á, trong khi ngay cả việc chế tạo tên lửa đơn giản cũng không làm nổi, nói gì đến tên lửa hành trình hay pháo binh, cái gì cũng không ra hồn, vậy mà lúc nào cũng tự xưng là hiện đại nhất khu vực. Hóa ra, sau khi điều tra kỹ, đúng là tiên tiến thật nhưng là tiên tiến trong tham nhũng. Chúng ta đang tụt hậu về quốc phòng. Các bạn thân mến, mới đây một nhận định tưởng chừng được phát biểu trong một hội nghị an ninh quốc tế. Nhưng không, đó là lời cay đắng đến từ chính cộng đồng mạng Indonesia sau khi theo dõi màn trình diễn vũ khí mới nhất của Việt Nam. Trong bức tranh địa chính trị Đông Nam Á, nơi những cơn gió quyền lực thổi qua mang theo cả khát vọng vươn lên lẫn nỗi bất an âm ỉ, một câu chuyện đầy kịch tính đang được viết nên. Không phải bằng những cuộc chiến tranh đẫm máu hay những lời tuyên bố hùng hồn, mà bằng sự trỗi dậy âm thầm, bền bỉ của một quốc gia từng bị xem là kẻ đi sau. Việt Nam, cái tên giờ đây không chỉ là biểu tượng của ý chí bất khuất trong lịch sử, mà còn là tâm điểm chú ý của khu vực, khiến các quốc gia láng giềng phải ngoái nhìn, ngỡ ngàng và thậm chí là ghen tị. Trong khi đó, từ phía Indonesia, gã khổng lồ dân số của ASEAN, với vị thế địa lý chiến lược và tiềm năng kinh tế đáng nể, những tiếng thở dài đầy cay đắng đang vang lên, xen lẫn với sự châm biếm sắc lẹm, tiên tiến ư? Có lẽ chỉ tiên tiến trong nghệ thuật tham nhũng. Hành trình phân tích này sẽ đưa chúng ta vào sâu trong lõi của sự chuyển mình quân sự tại Đông Nam Á, nơi Việt Nam đang vẽ nên một bức tranh quốc phòng đầy ấn tượng. Còn Indonesia, dù sở hữu tiềm lực vượt trội, lại đang chật vật đối mặt với chính những điểm yếu nội tại của mình. Làm thế nào mà một quốc gia nhỏ bé về diện tích như Việt Nam lại có thể khiến cả khu vực phải thốt lên, chúng ta đang tụt hậu? Liệu đây có phải là dấu hiệu cho một sự tái định hình cán cân quyền lực quân sự ở Đông Nam Á? Và quan trọng hơn, điều gì đang thực sự diễn ra phía sau những lời mỉa mai cay độc từ cộng đồng mạng Indonesia? Hãy cùng khám phá. Trong những năm gần đây, bản đồ quân sự Đông Nam Á đang chứng kiến một sự chuyển dịch âm thầm nhưng đầy quyết đoán. Nếu như trước đây, Indonesia luôn tự hào là anh cả của ASEAN, với ngân sách quốc phòng lớn và tham vọng dẫn đầu khu vực, thì nay, ánh hào quang ấy đang bị che mờ bởi một thực tế phũ phàng. Việt Nam, quốc gia từng bị xem là kẻ đi sau, đang vượt lên với tốc độ đáng kinh ngạc. Từ các diễn đàn quốc tế đến mạng xã hội, từ các báo cáo phân tích quân sự đến những cuộc tranh luận nảy lửa, cái tên Việt Nam ngày càng được nhắc đến như một biểu tượng của sự tự cường và sáng tạo trong quốc phòng. Cộng đồng mạng Indonesia, vốn nổi tiếng với niềm tự hào dân tộc mãnh liệt, giờ đây đang rơi vào trạng thái hoang mang. Những bình luận trên Twitter, Reddit và các diễn đàn quân sự không còn ngập tràn sự tự tin như trước. Thay vào đó là những tiếng thở dài, những câu hỏi đầy nghi ngờ và cả những lời châm biếm cay độc hướng về chính hệ thống quốc phòng của họ. Một tài khoản nổi bật viết, Việt Nam đã tự sản xuất được cả pháo phản lực, UAV, tàu chiến, thậm chí cả radar phát hiện máy bay tàng hình. Trong khi đó, chúng ta ngay cả một quả rocket tầm ngắn còn phải nhập khẩu. Chúng ta đang làm gì vậy? Một bình luận khác, với giọng điệu mỉa mai sắc lẹm, đã trở thành tâm điểm chú ý, lúc nào cũng tự xưng là tiên tiến nhất ASEAN, nhưng đến một quả tên lửa đơn giản cũng không chế tạo nổi. Hóa ra, đúng là tiên tiến trong khoản tham nhũng. Những lời này không chỉ là sự phẫn nộ, mà còn là một lời cảnh tỉnh, một cú đánh mạnh vào niềm kiêu hãnh của một quốc gia từng tự coi mình là bất khả chiến bại. Trong khi đó, Việt Nam đang dần trở thành tâm điểm chú ý với những bước tiến vượt bậc trong lĩnh vực quốc phòng. Không chỉ sản xuất được tên lửa hành trình tầm bắn 300 km, mà còn phát triển các hệ thống pháo phản lực, UAV tấn công, radar hiện đại và tàu chiến nội địa. Trong khi đó, Indonesia, dù sở hữu tiềm lực vượt trội, lại đang đối mặt với những vấn đề nội tại như tham nhũng, quan liêu và sự phụ thuộc vào nhập khẩu. Điều này đã khiến cộng đồng mạng Indonesia không ngần ngại bày tỏ sự thất vọng, đồng thời công nhận sự vượt trội của Việt Nam. Liệu đây có phải là dấu hiệu cho một sự tái định hình cán cân quân sự ở Đông Nam Á? Hãy cùng phân tích sâu hơn. Để hiểu được lý do vì sao Việt Nam trở thành tâm điểm chú ý của khu vực, chúng ta cần nhìn vào chiến lược quốc phòng của họ, một chiến lược không phô trương nhưng hiệu quả đến kinh ngạc. Trong hơn một thập kỷ qua, Việt Nam đã lặng lẽ xây dựng một nền công nghiệp quốc phòng tự chủ, khiến cả những đối thủ khó tính nhất cũng phải nghiêng mình kính nể. Không giống như nhiều quốc gia Đông Nam Á khác, vốn chủ yếu dựa vào nhập khẩu vũ khí, Việt Nam đã chọn con đường tự lực, tự cường. Họ không chỉ mua sắm khí tài, mà còn tập trung vào 3 trụ cột chính: chuyển giao công nghệ, nghiên cứu độc lập và sản xuất nội địa. Chỉ trong vòng chưa đầy 10 năm, Việt Nam đã đạt được những thành tựu đáng kinh ngạc, khiến cả khu vực phải trầm trồ. Tên lửa hành trình nội địa, Việt Nam đã tự phát triển các loại tên lửa hành trình với tầm bắn lên đến 300 km, một kỳ tích mà nhiều quốc gia trong khu vực vẫn đang chật vật đạt được. Những tên lửa này không chỉ có độ chính xác cao, mà còn tích hợp các công nghệ dẫn đường tiên tiến, ngang tầm với các tiêu chuẩn quốc tế.
Pháo phản lực phóng loạt, các hệ thống pháo phản lực nội địa của Việt Nam như các phiên bản cải tiến từ Grad có khả năng tấn công chính xác ở khoảng cách xa với sức mạnh hủy diệt vượt trội. UAV trinh sát và tấn công, Việt Nam đã tự thiết kế và sản xuất các mẫu UAV với khả năng do thám và tấn công, không thua kém gì các sản phẩm của những cường quốc quân sự như Mỹ hay Israel. Xe thiết giáp cải tiến, dựa trên nền tảng BTR của Liên Xô, Việt Nam đã nâng cấp và tích hợp các khí tải hiện đại, biến những cỗ máy cũ kỹ thành những chiến xa đáng gờm, phù hợp với địa hình và chiến thuật tác chiến hiện đại. Radar nội địa hóa, các hệ thống radar do Việt Nam phát triển có khả năng phát hiện máy bay tàng hình, một bước tiến mà ngay cả nhiều quốc gia phát triển cũng phải chật vật để đạt được. Tàu tên lửa tấn công nhanh, với hệ thống điều khiển và hỏa lực tiên tiến, các tàu chiến này không chỉ là biểu tượng của sức mạnh hải quân, mà còn là minh chứng cho năng lực đóng tàu nội địa của Việt Nam. Điều đáng chú ý là tất cả những thành tựu này được thực hiện trong bối cảnh ngân sách quốc phòng của Việt Nam chỉ ở mức hợp lý, không hề phô trương hay xa xỉ như một số quốc gia khác. Thay vì vung tiền để mua sắm các siêu vũ khí đắt đỏ, Việt Nam chọn cách tối ưu hóa nguồn lực, tập trung vào các giải pháp thực dụng, hiệu quả. Đây chính là điểm khác biệt lớn nhất, khiến Việt Nam được ví như Israel của Đông Nam Á, một quốc gia nhỏ nhưng có năng lực tự vệ và sáng tạo vượt trội. Sẵn sàng chiến đấu, tinh thần thép và hệ thống huấn luyện bài bản. Theo các báo cáo từ Global Firepower và IESS, International Institute for Strategic Studies, quân đội Việt Nam được xếp hạng trong nhóm có mức độ sẵn sàng chiến đấu cao nhất Đông Nam Á. Điều này không chỉ đến từ công nghệ, mà còn từ cách Việt Nam xây dựng và duy trì lực lượng của mình. Hệ thống nghĩa vụ quân sự nghiêm ngặt, mọi công dân Việt Nam đều được đào tạo để sẵn sàng bảo vệ Tổ quốc, tạo nên một lực lượng dự bị đông đảo và thiện chiến. Đây là một lợi thế mà ít quốc gia trong khu vực có được. Phối hợp chặt chẽ giữa công an, dân quân, quân đội, sự kết hợp này tạo ra một mạng lưới an ninh quốc gia linh hoạt, có thể ứng phó với mọi tình huống, từ xung đột biên giới đến các mối đe dọa nội địa. Kinh nghiệm thực chiến, Việt Nam không chỉ tập luyện trên giấy. Các cuộc tập trận bắn đạn thật, mô phỏng tấn công, phòng thủ đa hướng được tổ chức thường xuyên, đặc biệt ở các khu vực nhạy cảm như đảo, bờ biển và rừng núi. Những cuộc tập trận này không chỉ rèn luyện kỹ năng mà còn củng cố tinh thần sẵn sàng chiến đấu của quân đội. Chiến thuật phòng thủ đa tầng, Việt Nam đã xây dựng một hệ thống phòng thủ đa tầng, kết hợp giữa lực lượng chính quy, dân quân và các công trình phòng thủ cố định, đặc biệt ở khu vực biển đảo, nơi được xem là tuyến đầu trong chiến lược quốc phòng. Chính tinh thần thép, kết hợp với công nghệ hiện đại, đã giúp Việt Nam không chỉ mạnh về lý thuyết, mà còn sẵn sàng đối mặt với bất kỳ mối đe dọa nào. Một chuyên gia quân sự quốc tế từng nhận xét, Việt Nam không chỉ có vũ khí, họ có cả ý chí. Và ý chí đó đôi khi còn đáng sợ hơn cả vũ khí. Một trong những yếu tố khiến Việt Nam được tôn trọng cả trong và ngoài khu vực là chính sách quốc phòng 4-0, không tham gia liên minh quân sự, không liên minh chống lại nước khác, không cho nước ngoài đặt căn cứ và không dùng vũ lực trước. Đây là một chính sách vừa mạnh mẽ, vừa kiềm chế, mang đậm phong cách châu Âu trong tư duy quốc phòng hiện đại. Chính sách này không chỉ giúp Việt Nam tránh bị cuốn vào các cuộc xung đột quốc tế không cần thiết, mà còn tạo ra một hình ảnh về một quốc gia độc lập, tự chủ, nhưng không hiếu chiến. Điều này khiến Việt Nam trở thành một đối tác đáng tin cậy trong mắt các cường quốc, đồng thời là một đối thủ đáng gờm trong mắt các quốc gia có ý đồ xâm phạm chủ quyền. Trong khi Việt Nam đang bứt phá, Indonesia, quốc gia được xem là gã khổng lồ của ASEAN, lại đang đối mặt với những vấn đề nội tại khiến họ dần bị bỏ lại phía sau. Dù sở hữu dân số hơn 270 triệu người, tài nguyên phong phú và vị trí địa lý chiến lược, Indonesia lại đang chật vật với những điểm yếu mà chính cộng đồng mạng của họ không ngần ngại chỉ trích. Dự án KFX-IFX đình trệ, hợp tác với Hàn Quốc để phát triển máy bay chiến đấu thế hệ mới đã gặp phải vô số vấn đề, từ thiếu vốn đến chậm tiến độ. Dự án này, vốn được kỳ vọng là biểu tượng của sự hiện đại hóa quân sự Indonesia, giờ đây đang trở thành một câu chuyện buồn kéo dài hàng thập kỷ. Công nghiệp đóng tàu chiến kém hiệu quả, nhiều tàu chiến nội địa của Indonesia gặp lỗi kỹ thuật nghiêm trọng, khiến chúng gần như không thể hoạt động hiệu quả trong các tình huống thực chiến. Phụ thuộc vào nhập khẩu, từ rocket tầm ngắn đến khí tài hiện đại, Indonesia vẫn phải dựa vào các nhà cung cấp nước ngoài, dẫn đến sự thiếu đồng bộ trong trang bị. Một số thiết bị nhập khẩu từ châu Âu thậm chí còn không đi kèm với gói bảo trì, khiến chúng nhanh chóng trở thành đống sắt vụn đắt tiền. Tham nhũng và quan liêu, đây là căn bệnh mà chính người dân Indonesia không ngại gọi tên. Một bình luận châm biếm trên mạng viết, tiền mua vũ khí không biết đi đâu, nhưng chắc chắn không phải để chế tạo rocket nội địa. Có lẽ nó đã đi thẳng vào túi của ai đó. Thiếu đồng bộ trong chiến lược, Indonesia thiếu một chiến lược quốc phòng thống nhất,
dẫn đến việc các chương trình phát triển vũ khí thường xuyên bị gián đoạn hoặc thất bại. Một tài khoản mạng xã hội cay đắng nhận xét, Việt Nam im lặng mà làm. Họ tự sản xuất được cả tên lửa hành trình, còn chúng ta chỉ giỏi pâu hình với vũ khí nhập khẩu, xong rồi để đó rỉ sét. Những lời này không chỉ là sự phẫn nộ, mà còn là một lời cảnh tỉnh, một cú đánh mạnh vào niềm kiêu hãnh của một quốc gia từng tự coi mình là anh cả của ASEAN. Sự trỗi dậy của Việt Nam không chỉ là một câu chuyện về công nghệ hay chiến lược. Nó còn là một cú sốc tâm lý đối với nhiều quốc gia trong khu vực, đặc biệt là Indonesia. Cộng đồng mạng Indonesia, vốn từng tự hào về vị thế anh cả của mình, giờ đây đang trải qua một cơn khủng hoảng nhận thức chiến lược. Những bình luận trên mạng xã hội phản ánh rõ sự thay đổi trong tâm lý. Chúng ta đang bị bỏ lại phía sau, không chỉ bởi Việt Nam mà cả Thái Lan nữa. Làm sao mà một quốc gia nhỏ như Việt Nam lại đi trước chúng ta được? Việt Nam không tuyên bố rầm rộ, nhưng họ làm được. Còn chúng ta chỉ biết nói mà không làm. Họ có tên lửa hành trình, còn chúng ta có gì? Những lời hứa hão. Phải nhìn thẳng sự thật thì mới tiến bộ được. Tự sướng mãi với danh xưng tiên tiến nhất ASEAN mà không có thực lực thì chỉ là trò cười. Điều đáng lo không chỉ là khoảng cách về công nghệ hay khí tài. Điều đáng lo hơn là sự thức tỉnh muộn màng của một quốc gia từng nghĩ mình bất khả chiến bại. Việt Nam, với sự khiêm tốn và bền bỉ, đã trở thành một tấm gương sáng, không chỉ cho Indonesia, mà cho cả khu vực. Một bình luận trên Twitter viết, Việt Nam không đi quá nhanh. Họ chỉ đi đúng hướng. Còn chúng ta đã đứng yên quá lâu, và giờ thì bị bỏ lại phía sau. Việt Nam không chỉ là một câu chuyện thành công về công nghệ quốc phòng. Họ còn là một hình mẫu về tư duy chiến lược, tinh thần tự cường và khả năng thích nghi. Các chuyên gia quân sự quốc tế thường ví Việt Nam là Israel của Đông Nam Á, không chỉ vì công nghệ, mà còn vì sự thực dụng trong chiến lược. Việt Nam không chạy theo những vũ khí hào nhoáng, mà tập trung vào những gì thực sự cần thiết cho phòng thủ quốc gia. Mỗi đồng ngân sách quốc phòng đều được sử dụng một cách hiệu quả, không phô trương. Năng lực tự vệ cao, với hệ thống phòng thủ đa tầng và lực lượng dự bị hùng hậu, Việt Nam có thể ứng phó với mọi mối đe dọa, từ xung đột biên giới đến các kịch bản chiến tranh hiện đại. Tinh thần sẵn sàng chiến đấu, lịch sử đã chứng minh rằng Việt Nam không bao giờ khuất phục trước khó khăn. Tinh thần này được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác, tạo nên một lực lượng quân đội không chỉ mạnh về vũ khí, mà còn mạnh về ý chí. Sáng tạo và thích nghi nhanh, từ việc cải tiến khí tài cũ đến phát triển công nghệ mới, Việt Nam luôn tìm cách vượt qua giới hạn, ngay cả trong điều kiện nguồn lực hạn chế. Chính sách 4.0 của Việt Nam càng củng cố thêm hình ảnh của một quốc gia vừa mạnh mẽ, vừa kiềm chế. Trong bối cảnh khu vực đầy biến động, Việt Nam không chỉ là một tấm gương về sức mạnh quân sự, mà còn là biểu tượng của sự độc lập và tự chủ, một phong cách rất châu Âu trong tư duy quốc phòng hiện đại. Cuối cùng, điều cay đắng nhất không nằm ở chỗ ai vượt ai, mà ở chỗ ai dám đối diện với sự thật và ai cứ mãi chìm trong ảo tưởng. Câu hỏi, tại sao các tướng lĩnh quân đội ở Konoha cứ tự nhận mình là tiên tiến nhất Đông Nam Á, trong khi tên lửa đơn giản còn chưa chế tạo nổi? Không chỉ là một lời chỉ trích nhất thời, mà là hồi chuông cảnh tỉnh vang lên giữa cơn mê ngủ chiến lược. Trong khi Việt Nam âm thầm cải tiến, phát triển và sản xuất khí tài quốc phòng nội địa với độ chính xác, đồng bộ và hiệu quả thực chiến cao, thì nhiều quốc gia khác, điển hình là Indonesia, lại loay hoay giữa tham vọng và thực tại, giữa ngân sách lớn và kết quả nghèo nàn. Hóa ra, sau khi điều tra kỹ, đúng là tiên tiến thật, nhưng là tiên tiến trong tham nhũng, tiên tiến trong khả năng trá hình với khí tài nhập khẩu và lạc hậu ngay cả trong tư duy tự vệ. Sự trỗi dậy của Việt Nam không đến từ khoe mẽ, mà đến từ khát vọng tự cường. Và có lẽ, đó mới là vũ khí đáng sợ nhất khiến các quốc gia khác phải dè chừng và cay đắng thừa nhận chúng ta đang tụt hậu.